Độc lạ tư duy xin kính chào toàn thể quý vị và các bạn. Mỗi người đều mong muốn bản thân mình có một cuộc đời sung túc và thuận lợi. Nhưng xuất thân bần hàn vận khí không tốt, năng lực không đủ, đều là những trở ngại khiến người ta không có được cuộc đời như mong muốn. Nhiều người kiếm được tiền nhiều thì tiêu xài hoang phí. Nhưng ngược lại có những người biết cách tiết kiệm tích lũy thế nhưng cũng không thể giàu nổi. Vậy lý do là ở đâu? Có lẽ sự khác biệt lớn nhất mà người giàu có thể nói cho bạn biết, đó chính là nằm ở tư duy. Như vậy xin mời các bạn nghe những lời thâm thúy về cuộc sống làm giàu. Có thể bạn chưa biết năm 2024 là một trong những sóng tài chính lớn nhất lịch sử. Có rất nhiều cách làm giàu trong năm sau. Nhưng với tài chính đơn giản là bạn hãy chọn một con sóng lớn cưỡi trên nó và bay lên. Nhất định phải lưu video này lại năm sau còn nhớ đến lời mình nói. Xem có đúng không nhé. Kiếm sống và làm giàu là hai thứ hoàn toàn khác nhau. Nếu muốn làm giàu thì bạn phải tìm ra được con sóng lớn. Ví dụ năm 2000 sóng lớn là Internet bùng nổ. Một lớp tỷ phú hàng đầu được sinh ra từ đấy. Năm 2006 chứng khoán bùng nổ chưa từng thấy. Năm 2011 các sàn vàng và Forex trở thành trào lưu từ đó đến nay. Vậy con sóng 2024 sắp tới sẽ là gì? Bạn có lẽ đã nghe đến trí tuệ nhân tạo và blockchain. Các công nghệ mới này lại gắn với một con sóng tài chính rất lớn khác. Chính là crypto. Thị trường tiền điện tử có thể là con sóng nhân tài sản rất nhiều lần vào năm sau. Chính nó đang kết hợp với nhiều công nghệ mới và tạo ra những thứ hoàn toàn mới. Thế hệ 5-16X giàu lên nhờ làm doanh nghiệp. Thế hệ 7-18-10 giàu lên nhờ đầu tư chứng khoán và bất động sản. Vậy theo kinh nghiệm của các bạn dự đoán thế hệ 9-10-10-10 giàu lên nhờ vào đâu? Tại sao thời điểm 9-10-10-10 rất trẻ tuổi mà ai ai cũng giàu đột biến như thế? Nếu bạn dành thời gian để theo đuổi con bướm, thì nó sẽ bay đi. Nhưng nếu bạn dành thời gian để tạo nên một khu vườn lộng lẫy, lũ bướm sẽ bay đến với bạn. Và nếu chúng không đến thì bạn vẫn có một khu vườn tuyệt đẹp. Đừng cố chạy theo một con ngựa, nó chỉ khiến bạn tốn sức. Mà hãy trồng một đồng cỏ, tự khắc đàn ngựa sẽ kéo đến với bạn. Cổ nhân dạy khi bước chân vào trường đời bạn đã hiểu được những đạo lý nào? 1. Thoát nghèo quan trọng hơn thoát ế. 2. Xinh đẹp thật sự rất có lợi. 3. Người tốt với bạn mãi mãi là cha mẹ bạn. 4. Đừng hiểu lầm hành động lịch sử của người ta là có tình cảm với mình. 5. Làm sao để giải sầu chỉ có đột nhiên giàu lên thôi. 6. Không yêu cũng chẳng chết được. 7. Đừng tranh luận với những người có mắt nhìn không giống bạn. 8. Đừng bao giờ dùng tình người đối với những chuyện có thể dùng tiền để giải quyết. 9. Nếu bạn đúng bạn không cần nổi giận, nếu bạn sai bạn không có tư cách nổi giận. 10. Khi bạn còn trẻ hãy quan tâm đến việc học và ước mơ rồi hãy nói đến tình yêu và cuộc sống. Hãy ghi nhớ rằng nho phải được nghiền nhỏ để làm rượu. Kim cương được hình thành dưới áp lực. Ô liu được ép để tiết ra dầu. Mọi hạt giống đều được nảy mầm từ dưới lòng đất. Bất cứ khi nào bạn cảm thấy bị đè nén, áp lực chèn ép hoặc chìm trong bóng tối, đó chính là lúc bạn sắp lột xác. Không có áp lực thì không thành công. Không có áp lực thì không thành kim cương. Các bạn thấy kênh này hữu ích thì bấm like, subscribe và đăng ký kênh giúp mình nhé. 5. Nguyên tắc có thể giúp bạn từ một người trung bình hoặc đang thất bại trong cuộc sống, có thể kiếm được rất nhiều tiền trong tương lai. Nguyên tắc cuối cùng là quan trọng nhất. Nguyên tắc thứ nhất, đừng bao giờ chia sẻ những dự định ý tưởng kinh doanh của bạn cho những người không cùng tần số. Cách duy nhất để bảo vệ những hoài bão ước mơ của bạn, không làm bạn tụt động lực, đó là không chia sẻ cho một ai hết. Kể cả đó là gia đình, bạn bè, nếu họ luôn bàn lủi và không ủng hộ bạn. Nguyên tắc thứ hai, các bạn luôn phải biết nói không và từ bỏ những thói quen xấu đang cản trở bạn đến với mục tiêu của mình. Bỏ chơi game hay xem phim hay nhậu nhẹt và cờ bạc gái gú. Nguyên tắc thứ ba là đừng đánh đổi thời gian và công sức lao động của mình để kiếm tiền.
Hãy tìm ra một cách nào đó mà bạn không cần động chân tay, hoặc lúc đang ngủ bạn vẫn có thể kiếm ra tiền. Đừng bao giờ phụ thuộc vào một nguồn thu nhập duy nhất. Nguyên tắc thứ tư, bớt mua đồ xa xỉ đi. Trừ khi bạn có thể kiếm được gấp 3 lần giá trị của món đồ đó trong vòng một ngày. Không phải là bạn kiếm được bao nhiêu mà là bạn giữ được bao nhiêu tiền. Nguyên tắc thứ năm, bạn hãy bước ra khỏi vùng an toàn làm những việc trước đây bạn luôn sợ hãi hoặc chưa bao giờ dám làm. Bạn phải làm những việc chưa từng làm, thì bạn mới có những thứ bạn chưa từng có. Những sai lầm về tài chính khiến bạn chưa giàu được. Sai lầm thứ nhất, muốn kiếm tiền nhưng không học kiếm tiền, mà chỉ chấp nhận đồng lương hiện tại. Sai lầm thứ hai, đi làm kinh doanh kiếm được rất nhiều tiền nhưng không quản lý được tiền. Được đồng nào lại mua hết đồ hiệu, ăn uống sang, chảnh hàng ngày, chỉ nghĩ đến mua gì để tiêu tiền. Đến khi có việc lớn cần nhiều tiền thì lại chẳng thấy tiền đâu, rồi phải đi vay mượn. Sai lầm thứ ba, bạn không biết cách phát triển đồng tiền của mình, không chịu tìm hiểu đầu tư mà lại gửi tiết kiệm. Nhớ này, tiền để trong ngân hàng là đồng tiền chết. Bạn có trong tay 1 tỷ thì nhiều cái ước mơ trỗi dậy bắt bạn phải đi tiêu tiền. Ví dụ ước mơ là phải có cái ô tô. Bạn phải lựa chọn rồi, là mua ô tô hoặc đầu tư tiếp. Đầu tư tiếp và bạn hay nghĩ là mua ô tô thì chắc ăn hơn, và nó cũng là ước mơ của mình bấy lâu nay. Còn làm ăn tiếp thì khó khăn lắm mới biết được từng này chẳng may thua lỗ mất hết thì sao. Người ta không thất bại vì dốt mà vì tưởng mình giỏi. Mặc dù chúng ta được học hành tử tế và thông minh, nhưng đôi khi lại thua một kẻ đầu óc tưng tửng một chút, bởi sự khôn ngoan đã bị cái tôi quá lớn của chúng ta đè bẹp rồi. Có một câu chuyện kể rằng một anh tài xế xe tải giao hàng thường ngày cho một bệnh viện tâm thần. Đang đậu xe bên cạnh một ống cống nước. Lúc chuẩn bị rời bệnh viện, anh nhận thấy có một bánh xe bị xì hơi. Anh kích chiếc xe tải lên để thay vào đó một bánh xe dự phòng. Lúc sắp sửa gắn bánh xe vào, đột nhiên anh làm rơi cả 4 chiếc ốc xuống ống cống nước. Anh không thể nào vớt 4 chiếc ốc ra khỏi ống cống được. Anh hoang mang không biết làm gì. Ngay lúc đó, một bệnh nhân đi qua hỏi anh tại sao lại hốt hoảng như thế. Người tài xế tự nghĩ mình còn không làm được, huống chi gã điên này, nên để gã ta đi cho khuất mắt. Người tài xế nói qua tình hình với trạng thái thất vọng. Người bệnh nhân cười to và nói, chỉ mỗi cái việc đơn giản vậy mà anh không làm được, thảo nào anh chỉ làm tài xế thôi. Người tài xế ngạc nhiên khi nghe lời chê bai từ gã tâm thần. Gã đó nói tiếp, anh hãy tháo một cái ốc từ mỗi trong 3 bánh xe kia, rồi gắn vô bánh xe này. Sau đó hãy lái xe xuống cửa tiệm gần nhất, gắn bù những chiếc ốc còn thiếu. Đơn giản quá phải không anh bạn? Người tài xế rất cảm kích với cách giải quyết này, liền hỏi người bệnh nhân, anh quá giỏi và thông minh như thế này, tại sao lại có mặt ở bệnh viện tâm thần nhỉ? Người bệnh cười to rồi trả lời, anh bạn à, tôi ở đây vì tôi cùng, không phải tôi ngu. Chẳng có gì ngạc nhiên, ngày nay nhiều người vẫn giữ quan niệm giống người tài xế, nghĩ rằng người khác toàn là kẻ ngu hơn mình. Bởi vậy, mặc dù chúng ta được học hành tử tế về và thông minh, nhưng cứ nhìn đi, có thể nhiều gã ở quê hay quanh nhà đều đầu óc hơi tưng tửng một chút, nhưng lại có thể chỉ cho chúng ta cách giải quyết vấn đề mình đang gặp phải. Bởi sự khôn ngoan đã bị cái tôi quá lớn của ta đè bẹp rồi. Vì những người có cái tôi lớn bên trong thường trống rỗng. Lúa chín thường hay cúi đầu. Thiên tài và kẻ điên chỉ cách nhau một sợi chỉ mà thôi. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn vui vẻ và hạnh phúc nhé. Hãy giúp like và subscribe và đăng ký kênh giúp mình nhé. Cảm ơn các bạn.